Xin chào tất cả mọi người. Mình đã nhận được cuốn sách Hogwarts End của E.M. Forster được phát hành bởi Phúc Minh một thời gian rồi. Nhưng mà hôm nay mình mới quay video được bởi vì thời gian vừa rồi mình ốm hơi nhiều ấy. Trước hết thì mình phải nói rằng là bìa sách của cuốn sách này thực sự rất là tinh tế và rất là đẹp. Thường thì có nhiều công ty bởi vì là tiết kiệm chi phí cho nên là họ làm sách với lại đồ họa đơn giản, hoặc là có khi còn bê nguyên cái ảnh AI lên bìa ấy. Nhưng mà ở công ty này thì rất là khác nha. Công ty đã mời mình góp ý tưởng này, rồi là gửi qua gửi lại để chỉnh sửa bìa khớp với nội dung sách ấy. Và cái trải nghiệm này khiến cho mình cảm thấy được tôn trọng tuyệt đối với vai trò là một dịch giả. Và đây là lần đầu tiên mình hợp tác với lại Phúc Minh, và thực sự cái cảm giác này nó rất là dễ chịu. Và mình muốn chia sẻ với các bạn lý do vì sao mà cái cuốn sách này lại là tác phẩm văn học kinh điển. Bởi vì là cái cuốn sách này là mới ra cho nên là mình sẽ không nói với các bạn về nội dung của nó nhiều quá, và mình sẽ chỉ chia sẻ với các bạn lý do mà tại sao cuốn sách này là một tác phẩm văn học kinh điển thôi nhá. Khi mà bắt đầu dịch cái cuốn sách này từ những cái trang đầu ấy thì mình không ấn tượng lắm đâu, bởi vì là cái mạch truyện nó chậm lắm, nó siêu chậm luôn, mà nó nhiều những cái chi tiết nhỏ nhặt ấy, thiếu cao trào. Nhưng mà càng đọc nó rồi là càng dịch nó ấy thì mình mới nhận ra cái sự tinh tế trong từng cái chi tiết, từng cái câu chữ ấy. Và đến cái khi mà mình gấp cái sách lại rồi ấy thì nó lại có một cái cảm giác rất là day dứt và khắc sâu về cái bản chất nhân văn của con người. Tại vì cái cảm giác đấy nó hiện lên rất là mạnh mẽ và khiến cho mình suy nghĩ về những cái kết nối tưởng chừng như là nhỏ bé nhưng mà lại quan trọng. Ở trong tác phẩm này thì có một cái câu khẩu hiệu rất là nổi tiếng, đấy chính là cái câu khẩu hiệu này, Only Connect, tức là chỉ cần kết nối ấy. Nó không phải là cái lời kêu gọi lãng mạn gì đâu, mà nó là một cái thông điệp, cái thông điệp đạo đức sâu sắc ấy, là giữa lý trí và cảm xúc, giữa con người và con người, là chỉ cần một chút thấu hiểu thôi là cũng đủ để níu giữ thế giới rồi. Để hiểu được cái cuốn sách này ấy thì trước tiên là chúng mình phải đặt nó ở trong cái bối cảnh Edwardian, là cái thời đầu thế kỷ 20 dưới triều vua của Edward thứ 7 ấy. Đây là cái khoảnh khắc cuối cùng của trật tự cũ trước khi mà thế giới bước vào cái công nghiệp hóa này, chiến tranh và cả cái hiện đại chủ nghĩa nữa. Lúc đó thì cái giai cấp quý tộc nó vẫn còn tồn tại, nhưng mà quyền lực thì đã dần bị lấn át bởi cái tầng lớp tư sản công nghiệp giàu lên nhờ thương mại và máy móc, và tầng lớp tri thức trung lưu và lao động thành thị đã trỗi dậy và đòi vị thế ở trong xã hội. Cái bảng phân cấp xưa kia ấy, cái lúc mà người nào cũng biết là cái vị trí của mình ở đâu ấy, lúc này nó đã dần bị xóa nhòa rồi, và nó kéo theo cái rạn nứt giá trị đạo đức, tinh thần và cả lòng trắc ẩn nữa. Cái lúc mà viết cái tác phẩm này thì Forster mới chỉ ngoài 30 thôi, nhưng mà ông ấy đã nhận ra rằng là cái sự giàu có về vật chất ấy nó không đồng nghĩa với cái sự giàu có về cảm xúc, và Hogwarts End đã trở thành một cái lời tiên tri. Cái lời tiên tri này nó mềm mại thôi, về một thế kỷ của cái sự chia rẽ và cô lập. Trong câu chuyện này thì Forster đã không kể câu chuyện giống như là một cái bản hùng ca, mà là một cái bức tranh xã hội tinh vi. Ở đấy thì mỗi cái nhân vật của chúng ta ấy là một cái gương mặt của thời đại. Ở trong cái tác phẩm này thì sẽ có 3 cái tầng lớp và hiện lên với lại những cái cách tồn tại và những cái quan điểm về đời sống khác nhau. Tầng lớp tri thức thì để sống bằng cái suy tưởng này, bằng cái tình yêu nghệ thuật, và tin rằng là thế giới có thể tốt đẹp hơn nhờ lòng nhân ái. Họ không giàu về tiền bạc đâu, nhưng mà họ có cái sự tự do tư tưởng, và họ thường bị giằng xé giữa khát vọng là phải thấu hiểu người khác và cái sự bất lực trước cơ chế của xã hội. Còn tầng lớp tư sản thì lại tin vào sự hiệu quả này, tin vào hành động và cả cái sức mạnh của đồng tiền. Họ phân loại thế giới thành người thành công và người thất bại, và ở họ thì lại đi thiếu vắng đi cái lòng cảm thông ấy. Nó là một cái dạng thế nào nhỉ, nghèo nàn tinh thần mà chính họ cũng không nhận ra. Trong khi đó thì tầng lớp lao động là cái sản phẩm của công nghiệp hóa này, thì họ lại đi mơ mộng giữa những cái nhà máy, nhưng mà thực tế thì họ lại bị xã hội nghiền nát. Và qua những cái tầng lớp này, qua những cái nhân vật này thì Forster đã đặt ra một câu hỏi là xã hội văn minh liệu có thực sự văn minh hay không nếu như mà không bảo vệ và che chở cho người yếu thế. Và 3 cái giai tầng này đã va chạm và để lại những cái vết nứt mà Forster gọi là vết nứt của thế giới hiện đại. Cái thông điệp mà Only Connect mà vừa nãy mình nói, cái thông điệp mà chỉ cần kết nối ấy, nó là một cái mệnh lệnh nội tâm ấy. Tức là chúng ta phải hiểu người khác ngay cả khi mà điều đó khiến cho chúng ta tổn thương. Và cái sự kết nối này nó đòi hỏi phải dung hòa giữa lý trí và cảm xúc, giữa thực dụng và trái tim. Và trong cái xã hội thời Edwardian thời ấy thì nó lại đề cao tính toán và hiệu quả.
Và Foster đã nhấn mạnh rằng là nếu như mà thiếu đi trái tim ấy thì mọi cái thành tựu ấy, nó chỉ sinh ra cái vô cảm thôi. Và cái ngôi nhà Hogwarts End ấy, tên của tác phẩm ấy là nông trang Hogwarts End, là đã trở thành một cái biểu tượng trung tâm, nơi mà mọi ký ức này, những cái gốc rễ và cả cái sự tiếp nối các thế hệ đều hội tụ ở đấy cả. Mỗi nhân vật khi mà đến gần thì đều đối diện với lại cái khát vọng được thuộc về này, về cái ký ức đã mất hoặc là cái giới hạn xã hội. Ngôi nhà đó cũng chính là nơi mà Foster đã gửi gắm cái ước vọng về cái sự kết nối, là nơi mà sự khác biệt có thể tồn tại cùng nhau, và lòng tin ái và lòng nhân ái thì vẫn có chỗ trú ngụ. Có một cái mà mình rất là thích ở trong cái tác phẩm này là chính là tác giả nhìn nhận ở trong cái tác phẩm này ấy, về phụ nữ nó có một cái rất là vượt thời đại. Tức là trong cái xã hội thời Edwardian thì phụ nữ thường bị ràng buộc trong cái khuôn phép hôn nhân, tài sản và bổn phận, đúng không? Nhưng mà Foster thì lại viết về họ giống như là họ là những cái cá thể có tư tưởng này, có bản lĩnh và có khả năng cảm thông sâu sắc hơn cả đàn ông cơ. Tất nhiên là họ không phải là những nhà cách mạng rồi, nhưng mà họ chính là lương tâm của câu chuyện ấy. Họ là những cái người mà hiểu sâu sắc cái thông điệp Onion Connect kia. Cái phong cách kể chuyện của tác giả cũng rất là nhẹ nhàng, thông minh và phát chút châm biếm nhưng mà lại không cay độc. Và ông quan sát con người với lại cái khoảng cách đủ để thấy sai lầm, nhưng mà vẫn đủ gần để thấy được cái sự cảm thông ấy. Mình đã tìm kiếm ở trên mạng thì mình có tìm thấy một cái ý nhận xét của nhà phê bình Neil Chilling là Hogwarts End đã đánh dấu cái sự trưởng thành đạo đức của tiểu thuyết Anh. Nó không phán xét mà là nó yêu cầu người đọc tự chiêm nghiệm. Từ khi mà cái cuốn sách này được xuất bản vào năm 1910 thì Hogwarts End đã được xem là tiểu thuyết vĩ đại này, bởi nghệ thuật kể chuyện tinh tế cùng với lại cả cái triết lý nhân văn sâu sắc nữa. Những cái mâu thuẫn giữa giai cấp này, giữa đạo đức và thực dụng vẫn còn lặp lại trong cái xã hội hiện đại. Cuốn sách này đã được chuyển thể thành phim vào năm 1992 và đã đoạt hẳn 3 giải Oscar, đưa cái tác phẩm này trở lại với lại công chúng toàn cầu, khẳng định cái vị thế văn học bền vững của nó. Mình đã nói chuyện với lại những cái người bạn nước ngoài của mình ấy, thì những người Anh, người Mỹ hay người Úc hay người Canada hầu như là dù đã xem hay chưa xem thì đều biết đến cái bộ phim này cả, chứng tỏ là nó cực kỳ nổi tiếng ấy. Và cái cuốn sách này thì đã viết cách đây một thế kỷ rồi, nhưng mà thông điệp của tác giả, của ông Foster thì vẫn còn vang lên, đó là chúng ta phải sống giữa những người khác và chúng ta không thể chỉ sống ở trong đầu mình được. Và trong cái thời đại kỹ thuật số ngày nay thì khi mà kết nối ảo nhiều nhưng mà cái nỗi cô đơn của chúng ta vẫn sâu sắc, thì Hogwarts End đã nhắc rằng là văn minh nó không được đo đếm bằng tiện nghi mà nó đo đếm bằng cái khả năng lắng nghe và thấu hiểu. Và ngôi nhà trong chuyện có thể là biểu tượng của nước Anh, nhưng mà nó cũng có thể là biểu tượng của tâm hồn cần được bảo vệ khỏi cái sự vô cảm ấy. Ông Foster này, ông ấy có một cái câu nói rất là nổi tiếng mà nó hơi lạ lạ. Tức là ông ấy nói rằng là nếu tôi phải chọn giữa việc phản bội đất nước và phản bội bạn bè thì tôi sẽ chọn phản bội đất nước. Hơi lạ đúng không? Đây là cái tuyên ngôn của ông ấy, ý là cái tuyên ngôn trung thành với con người, là trung thành với cái sự kết nối, với cái lòng trắc ẩn và cái tinh thần của Hogwarts End là đặt con người lên trên hệ thống, đặt tình cảm lên trên lợi ích và đặt cái lòng nhân ái lên trên mọi quyền lực. Và cuối cùng thì Hogwarts End nó không phải là một cái tiểu thuyết giải trí, cho nên là đọc nó chắc là cũng không đem lại cái cảm giác kiểu như là thú vị giống như là những cái tác phẩm thriller đâu, nhưng mà nó mang cái nét đặc trưng của văn học Anh và cái bối cảnh xã hội ấy, nó chứa đựng cái giá trị nhân văn vượt thời gian. Và mình hy vọng là mọi người sẽ đọc thật chậm để thấu hiểu tác phẩm này, và bạn sẽ thấy những cái kết nối tưởng chừng như là nhỏ bé nhưng mà cứu rỗi cả nhân loại. Mong mọi người đón nhận tác phẩm văn học mới của mình nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem video và đã mua sách. Cảm ơn mọi người.